Craig Parker gây chấn động với tiên tri năm 2025. Cả châu Á hoang mang. Liệu một quốc gia hùng mạnh sẽ sụp đổ hoàn toàn? Sự thật gây sốc. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Rất vui được gặp lại mọi người trong một buổi trò chuyện đặc biệt cùng Triết lý nhân sinh. Hôm nay, không khí có chút gì đó ngột ngạt và nóng bỏng của mùa hè. Phải không? Không chỉ vì thời tiết, mà vì một cảm giác rất lạ đang lặng lẽ len lỏi trong tâm trí nhiều người. Như thể thế giới sắp bước qua một ngưỡng cửa đầy bất trắc. Năm 2025, một năm đang dần hiện hữu ở cuối chân trời, mang theo những dự cảm xáo trộn, những câu hỏi lớn và cả những nỗi niềm khó tả. Có gì đang chờ đợi chúng ta phía trước? Tại sao nhiều nhà tiên tri, nhà nghiên cứu tâm linh và cả những người tu hành uyên thâm lại cùng nhắc đến năm 2025 như một nút thắt định mệnh, một cột mốc quan trọng có khả năng định hình lại trật tự thế giới? Những lời tiên tri cổ xưa, những thông điệp từ các trường phái huyền bí dường như đều hội tụ về khoảng thời gian này, vẽ nên một bức tranh phức tạp về thử thách và chuyển hóa. Và đặc biệt hơn nữa, một nhân vật kỳ lạ, một nhà tiên tri hiện đại tên là Craig Hamilton Parker, đôi khi được gọi bằng biệt danh Prophet of Doom hay thậm chí là Nostradamus mới, đã đưa ra những lời tiên đoán khiến cả châu Á và thực sự là toàn thế giới phải rùng mình lo lắng. Từ những giấc mơ sâu thẳm, từ những trạng thái thiền định miên viễn, ông vẽ nên một viễn cảnh không mấy sáng sủa về một quốc gia hùng mạnh sẽ sụp đổ. Những biến động địa chính trị lan rộng, xung đột tiềm tàng, thảm họa thiên nhiên gia tăng và cả một cuộc thanh lọc toàn diện mà dường như không một ai có thể đứng ngoài. Nhưng liệu những lời tiên đoán ấy có cơ sở vững chắc hay chỉ là một sự trùng hợp đáng sợ giữa những hình ảnh trực giác và dòng chảy hỗn loạn của thời cuộc? Liệu chúng ta nên đón nhận chúng với nỗi sợ hãi, sự hoài nghi hay một thái độ chiêm nghiệm sâu sắc hơn? Trong buổi trò chuyện hôm nay, chúng ta sẽ cùng triết lý nhân sinh giải mã tất cả những dấu hiệu, những dữ kiện được công khai và những dự cảm mà Craig Hamilton Parker đã chia sẻ. Mục đích của chúng ta không phải để gieo rắc nỗi sợ hãi, mà là để cùng nhau tỉnh táo, để nhìn lại chính mình, nhìn lại cách chúng ta đang sống và tương tác với thế giới xung quanh. Bởi lẽ, dù tương lai có ra sao, sự chuẩn bị tốt nhất luôn bắt đầu từ nhận thức và sự bình tâm trong hiện tại. Craig Hamilton Parker là ai? Vì sao ông khiến thế giới chú ý? Trước hết, hãy cùng tìm hiểu đôi chút về nhân vật trung tâm của những lời tiên tri này. Craig Hamilton Parker là ai? Nếu đây là lần đầu tiên bạn nghe đến cái tên Craig Hamilton Parker, thì hãy để triết lý nhân sinh kể cho bạn nghe một chút về người đàn ông đầy bí ẩn và có phần gây tranh cãi này. Ông không phải là một nhà khoa học với những công trình nghiên cứu được thẩm định, cũng không phải là một học giả nổi tiếng với các học vị uy tín. Craig Hamilton Parker, một người Anh, lại được cộng đồng quốc tế, đặc biệt là những người quan tâm đến các vấn đề tâm linh và dự đoán tương lai, đặc biệt chú ý vì một điều rất đặc biệt. Đó là những giấc mơ tiên tri và khả năng trực giác nhạy bén mà ông khẳng định có được thông qua việc thực hành thiền định sâu. Ông cùng với người vợ của mình, Jane Hamilton Parker, cũng là một nhà ngoại cảm, thường xuyên chia sẻ những dự đoán của họ trên các nền tảng trực tuyến và qua các phương tiện truyền thông. Parker từng được cho là đã dự đoán chính xác nhiều sự kiện lớn của thế giới. Nguồn tin đề cập đến việc ông dự đoán vụ va chạm tàu chở dầu ở Bắc Hải vào tháng 5 năm 2025, đại dịch COVID-19 và sự kiện Brexit. Sự chính xác của những dự đoán này, dĩ nhiên, luôn là chủ đề của các cuộc tranh luận, với nhiều người hoài nghi chỉ ra tính mơ hồ hoặc khả năng diễn giải sau khi sự kiện đã xảy ra. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng một số tiên đoán của ông đã thu hút sự chú ý rộng rãi vì tính cụ thể và sự trùng khớp đáng ngạc nhiên với diễn biến thực tế. Những dự đoán của ông không chỉ dừng lại ở châu Âu hay Mỹ, mà còn lan rộng đến châu Á, nơi ông đặc biệt cảnh báo về một biến cố địa chính trị cực lớn có thể xảy ra vào năm 2025. Điều làm nên sự khác biệt của Parker, theo lời ông, là phương pháp tiếp cận. Ông không phân tích dữ liệu kinh tế phức tạp, không sử dụng các thuật toán dự báo tinh vi của trí tuệ nhân tạo. Thay vào đó, ông tuyên bố rằng những thông điệp của mình đến từ trực giác, nảy sinh sau những lần thiền định sâu
những khoảnh khắc tĩnh lặng kéo dài. Đó là những hình ảnh bất chợt hiện lên, những cảm xúc lạ lùng xâm chiếm, đôi khi là những con số cụ thể, những địa danh rõ ràng lóe lên trong tâm trí. Đó là cách ông nhận được những thông điệp mà ông gọi là tín hiệu từ tương lai, hay những cái nhìn thoáng qua về các dòng thời gian tiềm năng. Chính vì vậy, dù không có học vị học thuật cao hay sự công nhận từ giới khoa học chính thống, sự chính xác đến khó tin của một số dự đoán trong quá khứ đã khiến ông trở thành một người kể chuyện từ những vùng chưa tới, một nhân vật thu hút cả sự tò mò lẫn hoài nghi của công chúng toàn cầu. Bước ngoặt năm 2025, một quốc gia châu Á sẽ sụp đổ. Trong số rất nhiều những lời tiên tri gây xôn xao và tranh cãi nhất của Craig Hamilton Parker về năm 2025, có một cảnh báo đặc biệt nghiêm trọng, một dự đoán khiến cả thế giới, và đặc biệt là khu vực châu Á, phải thực sự dùng mình suy ngẫm. Đó là lời tiên tri về việc một quốc gia lớn tại châu Á sẽ đối mặt với nguy cơ sụp đổ ngay trong năm định mệnh này. Dù Craig Hamilton Parker không nêu đích danh quốc gia đó là gì, những dấu hiệu và mô tả mà ông đưa ra trong các buổi nói chuyện và bài viết của mình lại trùng khớp một cách kỳ lạ và đáng lo ngại với tình hình hiện tại và những thách thức mà Trung Quốc đang phải đối mặt. Parker đã nhiều lần ám chỉ về những bất ổn nghiêm trọng tại quốc gia này. Theo những gì Parker mô tả, sự sụp đổ này không nhất thiết phải là một cuộc khủng hoảng bùng nổ ngay tức thì, kiểu như một vụ nổ lớn phá tan tất cả trong chốc lát. Thay vào đó, nó có thể sẽ bắt đầu bằng những rạn nứt mềm, những rạn vỡ từ từ bên trong, lan dần trong nội bộ hệ thống kinh tế và chính trị, vốn được coi là vững chắc của quốc gia này. Đó có thể là sự xói mòn niềm tin, sự gia tăng các vấn đề kinh tế không được giải quyết triệt để, và những căng thẳng xã hội âm ỉ. Và nếu những vết nứt này không được kiểm soát kịp thời và hiệu quả, một cú sốc thực sự, một sự kiện mang tính quyết định, có thể xảy ra ngay trong năm 2025, dẫn đến những thay đổi mang tính kiến tạo. Hãy cùng nhìn lại bối cảnh thực tế. Từ năm 2023 đến nay, và cả những năm trước đó, Trung Quốc đã liên tục đối mặt với hàng loạt các vấn đề kinh tế và xã hội nan giải. Đó là núi nợ xấu chồng chất trong các chính quyền địa phương và doanh nghiệp nhà nước. Đó là cuộc khủng hoảng trong lĩnh vực bất động sản với sự phá sản hoặc lao đao của những tập đoàn khổng lồ như Evergrande hay Country Garden, kéo theo sự mất mát tài sản và niềm tin của hàng triệu người dân. Tốc độ tăng trưởng kinh tế, từng là niềm tự hào, cũng cho thấy dấu hiệu trì trệ đáng kể, bất chấp các biện pháp kích cầu mạnh mẽ từ chính phủ. Các báo cáo từ những tổ chức uy tín như Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cũng liên tục đưa ra những phân tích cho thấy Trung Quốc đang chịu áp lực nặng nề từ nhiều phía. Sự già hóa dân số nhanh chóng làm suy giảm lực lượng lao động và tăng gánh nặng an sinh xã hội. Tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên, đặc biệt là sinh viên mới tốt nghiệp, tăng cao đến mức báo động, gây ra sự bất mãn và hoang mang trong một bộ phận giới trẻ. Và niềm tin tiêu dùng của người dân suy giảm nghiêm trọng, khiến cho thị trường nội địa khó có thể trở thành động lực tăng trưởng chính như kỳ vọng. Thêm vào đó là những căng thẳng thương mại và công nghệ với các nước phương Tây, đặc biệt là Hoa Kỳ, càng làm gia tăng những khó khăn cho nền kinh tế định hướng xuất khẩu này. Craig Hamilton Parker không phải là một chuyên gia tài chính hay một nhà phân tích chính trị dựa trên số liệu thống kê. Tuy nhiên, những hình ảnh mà ông tuyên bố đã nhìn thấy trong lúc thiền định, chẳng hạn như sự xáo trộn nghiêm trọng trong nội bộ giới lãnh đạo, các cuộc biểu tình quy mô lớn diễn ra tại nhiều thành phố, và thậm chí là những thay đổi quyền lực đột ngột và bất ngờ, đã khiến nhiều người không thể không liên tưởng đến một Trung Quốc đang thực sự đứng trước một ngã rẽ lịch sử, một giai đoạn đầy biến động và khó lường. Liệu đây có phải là lời cảnh tỉnh cho một biến động địa chính trị toàn cầu, một sự kiện có thể làm thay đổi cán cân quyền lực và trật tự thế giới mà chúng ta đã biết? Câu hỏi này vẫn còn bỏ ngỏ, và chỉ có thời gian mới có thể đưa ra câu trả lời chính xác nhất. Tuy nhiên, những dấu hiệu và lời tiên tri này buộc chúng ta phải suy ngẫm về những kịch bản tiềm ẩn. Một số cột mốc sự kiện giả định dựa trên những tiên tri này cho năm 2025 có thể bao gồm: đầu năm 2025, các báo cáo về tình trạng thiếu hụt năng lượng hoặc lương thực cục bộ ở một số tỉnh công nghiệp lớn,
kết hợp với các vụ vỡ nợ của các doanh nghiệp địa phương, gây ra làn sóng bất bình nhỏ lẻ. Chính phủ trung ương cố gắng trấn an dư luận bằng các gói cứu trợ, nhưng hiệu quả hạn chế. Giữa năm 2025, một sự kiện thiên nga đen tài chính, có thể là sự sụp đổ của một ngân hàng ngầm quy mô lớn hoặc một quỹ đầu tư liên quan đến bất động sản, gây ra hiệu ứng domino trên thị trường. Đồng nhân dân tệ có thể chịu áp lực mất giá mạnh và dòng vốn đầu tư nước ngoài tháo chạy khỏi thị trường. Cuối năm 2025, những căng thẳng kinh tế và xã hội lên đến đỉnh điểm. Parker dự đoán về các cuộc biểu tình quy mô lớn có thể trở thành hiện thực, ban đầu xuất phát từ các yêu sách kinh tế, sau đó có thể mang thêm màu sắc chính trị. Những thay đổi quyền lực đột ngột mà ông nhìn thấy có thể ám chỉ những biến động lớn trong cấu trúc thượng tầng. Biển Đông, điểm nóng có thể châm ngòi chiến tranh. Tiếp nối những dự cảm có phần đen tối về châu Á, lời tiên tri của Craig Hamilton Parker về Biển Đông trong năm 2025 càng khiến nhiều người không khỏi lo lắng và bất an. Khu vực biển chiến lược này vốn đã là một thùng thuốc súng âm ỉ trong nhiều thập kỷ qua, được Parker chỉ ra như một điểm nóng có nguy cơ bùng phát thành xung đột vũ trang. Ông cảnh báo một cách cụ thể về khả năng xảy ra va chạm quân sự hoặc một tai nạn nghiêm trọng tại khu vực Biển Đông, và điều đáng chú ý là ông cho rằng sự cố này có thể liên quan trực tiếp đến 3 cường quốc hải quân lớn: Mỹ, Trung Quốc và Australia. Thực tế địa chính trị hiện tại càng làm tăng thêm sức nặng cho những lời cảnh báo này. Tình hình Biển Đông đang ngày càng căng thẳng với những động thái quân sự hóa và những cuộc đối đầu ngoại giao không ngừng gia tăng. Như một ví dụ được đề cập, vào ngày 21 tháng 4 năm 2025, Mỹ và Philippines đã khởi động cuộc tập trận chung thường niên Balikatan với quy mô rất lớn, có sự tham gia của hơn 15.000 binh sĩ cùng nhiều khí tài quân sự hiện đại, như hệ thống tên lửa chống hạm cơ động NMS, hệ thống phòng không Patriot PAC-3 và hệ thống pháo phản lực HIMARS. Cuộc tập trận này dự kiến kéo dài 3 tuần, nhằm mục đích rõ ràng là tăng cường khả năng phòng thủ và phản ứng nhanh trước các mối đe dọa tiềm tàng trong khu vực. Một thông điệp không thể rõ ràng hơn gửi đến các đối thủ tiềm tàng. Trong khi đó, Trung Quốc cũng không hề giảm bớt mà ngược lại, tiếp tục gia tăng các hoạt động quân sự của mình tại Biển Đông, khẳng định yêu sách chủ quyền phi lý của họ. Họ đã tiến hành nhiều cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn, triển khai ngày càng nhiều tàu chiến, tàu hải cảnh và máy bay quân sự đến các khu vực tranh chấp, thậm chí đến gần vùng biển của Australia, một đồng minh quan trọng của Mỹ trong khu vực. Những hành động này đã gây ra lo ngại sâu sắc cho các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á và Thái Bình Dương. Australia và New Zealand, cùng với các quốc gia khác, đã phải điều động lực lượng hải quân và không quân để theo dõi sát sao các hoạt động này, dẫn đến những cuộc chạm trán và đối đầu không mong muốn ngày càng thường xuyên hơn. Tất cả những diễn biến này cho thấy nguy cơ xảy ra xung đột tại Biển Đông là hoàn toàn có thể xảy ra, không còn là một kịch bản xa vời. Một sự cố nhỏ, tưởng chừng như vô hại, ví dụ như một vụ va chạm không cố ý giữa tàu ngầm của các bên, một máy bay do thám bị rơi hoặc bị bắn hạ, hay một cuộc đối đầu căng thẳng giữa các tàu cá và tàu hải cảnh, hoàn toàn có thể leo thang nhanh chóng, châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng lớn hơn nhiều. Một cuộc khủng hoảng như vậy sẽ kéo theo sự can dự của nhiều quốc gia, không chỉ trong khu vực mà cả các cường quốc bên ngoài, và chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hòa bình, ổn định và tự do hàng hải, hàng không toàn cầu. Để hình dung rõ hơn, một số cột mốc sự kiện giả định cho năm 2025 tại Biển Đông dựa trên tiên tri của Parker. Quý 1 năm 2025, một vụ chạm trán căng thẳng giữa tàu hải cảnh Trung Quốc và một tàu tiếp tế của Philippines gần bãi cỏ mây, dẫn đến hư hại nhẹ cho tàu Philippines và phản ứng ngoại giao gay gắt từ Manila và Washington. Quý 2 năm 2025, sau cuộc tập trận Balikatan, Trung Quốc đáp trả bằng một cuộc tập trận hải quân lớn chưa từng có, mô phỏng việc phong tỏa một hòn đảo lớn. Trong cuộc tập trận này, một máy bay không người lái của một quốc gia, có thể là Mỹ hoặc Australia, đang thực hiện nhiệm vụ giám sát bị gây nhiễu và rơi xuống biển, làm dấy lên cáo buộc và căng thẳng. Quý 3 năm 2025,
Một tai nạn nghiêm trọng như Parker dự đoán có thể là một vụ va chạm giữa một tàu ngầm Trung Quốc và một tàu khu trục của Mỹ hoặc Australia trong một cuộc rượt đuổi dưới mặt nước, hoặc một sự cố liên quan đến việc lắp đặt một giàn khoan dầu mới của Trung Quốc trong vùng biển tranh chấp, dẫn đến việc các tàu hải quân của nhiều nước cùng kéo đến khu vực. Quý 4 năm 2025, nguy cơ xung đột ở mức cao nhất. Các kênh ngoại giao nóng bỏng, các cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc được triệu tập. Thế giới nín thở theo dõi. Lời tiên tri của Craig Hamilton Parker về Biển Đông không chỉ đơn thuần là một cảnh báo về nguy cơ chiến tranh, mà còn là một lời nhắc nhở khẩn thiết về sự cần thiết của việc duy trì hòa bình, ổn định và luật pháp quốc tế trong khu vực. Chúng ta, với tư cách là những công dân toàn cầu, cần theo dõi sát sao tình hình, ủng hộ các giải pháp hòa bình và chuẩn bị cho mọi khả năng có thể xảy ra, bởi lẽ sự bất ổn ở Biển Đông sẽ có tác động sâu rộng đến tất cả mọi người. Thảm họa thiên nhiên. Lời nhắc từ trái đất. Tiếp nối những dự đoán đáng lo ngại về xung đột địa chính trị và khủng hoảng kinh tế, Craig Hamilton Parker còn đưa ra những cảnh báo rùng rợn về sự gia tăng của các thảm họa thiên nhiên trong năm 2025. Ông cho rằng trái đất đang gửi đi những tín hiệu cảnh báo ngày càng mạnh mẽ thông qua các thảm họa tự nhiên này, phản ánh một cách trực tiếp những hậu quả từ hành vi thiếu trách nhiệm và khai thác quá mức của con người đối với hành tinh. Để minh chứng cho những lo ngại này, nguồn tin nhắc lại một ví dụ điển hình là trận động đất kinh hoàng mạnh 7,6 độ Richter xảy ra tại bán đảo Noto của Nhật Bản vào ngày mùng 1 tháng Giêng năm 2024. Trận động đất này đã khiến ít nhất 572 người thiệt mạng và hơn 1.500 người khác bị thương. Đây được ghi nhận là trận động đất gây chết chóc nhất tại Nhật Bản kể từ thảm họa kép động đất sóng thần năm 2011. Kèm theo đó là những cảnh báo sóng thần dọc các bờ biển và gây ra thiệt hại vật chất ước tính lên tới con số khổng lồ 18,6 tỷ đô la Mỹ. Không chỉ có động đất, hoạt động núi lửa cũng được dự báo sẽ gia tăng. Tại Ý, núi lửa Etna đã phun trào mạnh mẽ vào tháng 11 năm 2024, tạo ra các cột tro bụi và dung nham khổng lồ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến các khu vực dân cư lân cận và giao thông hàng không. Ngoài ra, một ngọn núi lửa khác của Ý là Stromboli cũng liên tục ghi nhận các vụ nổ năng lượng cao và những dòng dung nham nóng bỏng chảy xuống sườn núi, đe dọa sự an toàn của người dân và du khách. Những sự kiện thiên tai này, dù xảy ra trước năm 2025, được Parker xem như những dấu hiệu báo trước cho một giai đoạn thiên tai còn khốc liệt hơn. Parker tin rằng những hiện tượng địa chất và khí tượng cực đoan này không chỉ đơn thuần là kết quả của các chu trình tự nhiên vốn có của trái đất, mà còn là hệ quả trực tiếp từ những hành động thiếu suy nghĩ, sự tham lam và cách đối xử tàn tệ của con người đối với môi trường trong nhiều thập kỷ qua. Sự nóng lên toàn cầu, nạn phá rừng, ô nhiễm nguồn nước và không khí, tất cả đều góp phần làm mất cân bằng hệ sinh thái và gia tăng tần suất cũng như cường độ của các thảm họa. Ông nhấn mạnh rằng nếu chúng ta, với tư cách là một cộng đồng nhân loại, không nhanh chóng thay đổi cách sống, cách tiêu dùng và cách hành xử với trái đất, thì những thảm họa tương tự như động đất, núi lửa, siêu bão, lũ lụt và hạn hán sẽ tiếp tục xảy ra, thậm chí còn với mức độ nghiêm trọng hơn, tàn khốc hơn trong năm 2025 và những năm tiếp theo. Dựa trên những cảnh báo này, chúng ta có thể hình dung một số cột mốc thảm họa tiềm ẩn cho năm 2025. Mùa xuân 2025, một loạt các trận động đất mạnh xảy ra tại vành đai lửa Thái Bình Dương, không chỉ ở Nhật Bản mà có thể cả ở Indonesia, Philippines hoặc bờ Tây châu Mỹ, gây ra sóng thần và thiệt hại trên diện rộng. Mùa hè 2025, một mùa bão đặc biệt dữ dội ở Đại Tây Dương và Thái Bình Dương, với những siêu bão đạt cấp độ kỷ lục đổ bộ vào vùng đông dân cư ở Caribe, Hoa Kỳ, Đông Á và Đông Nam Á. Lũ lụt lịch sử có thể xảy ra ở châu Âu và Nam Á do mưa lớn kéo dài bất thường. Cuối năm 2025, các đợt phun trào núi lửa lớn ở những khu vực bất ngờ, có thể bao gồm cả những núi lửa đã ngủ yên từ lâu, gây ra tình trạng khẩn cấp toàn cầu do tro bụi núi lửa ảnh hưởng đến khí hậu và giao thông hàng không.
Hạn hán nghiêm trọng tiếp tục hoành hành ở châu Phi và một số vùng của châu Úc. Vậy liệu chúng ta có thể coi những thảm họa này, dù đau thương đến mấy, là những lời nhắc nhở khẩn thiết từ chính trái đất về sự cần thiết của việc sống hài hòa hơn với thiên nhiên, tôn trọng các quy luật của tự nhiên? Hãy cùng nhau suy nghĩ nghiêm túc và bắt tay vào hành động cụ thể để bảo vệ ngôi nhà chung của chúng ta trước khi quá muộn. Tấn công cực đoan, châu Âu và châu Á đều không bình yên. Chúng ta đang sống trong một thời đại đầy biến động, nơi những mối đe dọa an ninh không chỉ đến từ các cuộc xung đột giữa các quốc gia hay những căng thẳng địa chính trị, mà còn xuất phát từ chính nội tại của các xã hội, từ sự trỗi dậy của các tư tưởng cực đoan và bạo lực. Craig Hamilton Parker, nhà tiên tri được một số người mệnh danh là Nostradamus mới, vì những dự đoán táo bạo của mình, đã đưa ra những cảnh báo đáng lo ngại về nguy cơ các cuộc tấn công khủng bố và cực đoan có thể xảy ra trong năm 2025, làm rung chuyển cả châu Âu và châu Á. Cụ thể, ông dự đoán rằng một vụ tấn công bằng vũ khí hóa học, một kịch bản kinh hoàng, có thể xảy ra tại một thành phố lớn ở châu Âu, với các địa điểm tiềm năng được nhắc đến là London, Anh hoặc Berlin, Đức. Quy mô của vụ tấn công này được ông so sánh với thảm kịch Charlie Hebdo tại Paris năm 2015, một sự kiện đã gây chấn động toàn thế giới về mức độ tàn bạo và thông điệp mà nó gửi đi. Lời tiên tri này phản ánh một thực tế đáng buồn về sự gia tăng của chủ nghĩa cực đoan dưới nhiều hình thức, sự chia rẽ xã hội ngày càng sâu sắc và những căng thẳng sắc tộc, tôn giáo âm ỉ trong lòng nhiều nền dân chủ phương Tây. Sự phân cực chính trị, tin giả lan tràn trên mạng xã hội và những khó khăn kinh tế cũng có thể là mảnh đất màu mỡ cho các tư tưởng cực đoan nảy nở và chiêu mộ thành viên. Nhưng những cảnh báo của Parker không chỉ dừng lại ở châu Âu. Ông còn mở rộng mối lo ngại về nguy cơ các sự kiện tấn công khủng bố hoặc bạo lực cực đoan tương tự xảy ra ở khu vực Đông Nam Á. Sự lan rộng của các tư tưởng cực đoan xuyên quốc gia, kết hợp với những bất ổn xã hội, đói nghèo hoặc xung đột cục bộ tại một số quốc gia trong khu vực, có thể tạo điều kiện thuận lợi cho các nhóm cực đoan lợi dụng tình hình để thực hiện các hành động bạo lực, gieo rắc nỗi sợ hãi và phá hoại sự ổn định. Một số cột mốc sự kiện giả định liên quan đến tấn công cực đoan trong năm 2025. Tháng 3 năm 2025, một âm mưu tấn công quy mô lớn nhằm vào một sự kiện thể thao hoặc văn hóa lớn ở một thành phố châu Âu bị cơ quan an ninh phát hiện và ngăn chặn vào phút chót. Vụ việc làm dấy lên lo ngại về các con sói đơn độc và mạng lưới cực đoan ngầm. Tháng 7 năm 2025, một vụ tấn công bằng thiết bị nổ tự chế xảy ra tại một trung tâm giao thông công cộng hoặc một khu mua sắm sầm uất ở một quốc gia Đông Nam Á, gây thương vong và hoảng loạn. Các nhóm cực đoan có liên hệ với các tổ chức khủng bố quốc tế nhận trách nhiệm. Tháng 10 năm 2025, vụ tấn công bằng vũ khí hóa học mà Parker dự đoán xảy ra tại một thành phố châu Âu như London hoặc Berlin nhắm vào một không gian công cộng, gây ra cuộc khủng hoảng y tế và an ninh nghiêm trọng. Phản ứng của chính phủ sẽ bao gồm các biện pháp an ninh thắt chặt chưa từng có. Những dự đoán này không chỉ đơn thuần là những lời cảnh báo về các mối đe dọa an ninh tiềm tàng mà chúng ta phải đối mặt. Quan trọng hơn, chúng còn là lời nhắc nhở sâu sắc về tầm quan trọng của việc duy trì sự đoàn kết xã hội, tăng cường đối thoại giữa các nền văn hóa và tôn giáo và luôn luôn cảnh giác trước các tư tưởng cực đoan, chia rẽ và thù hận. Chúng ta cần phải chủ động xây dựng một xã hội vững mạnh, đa nguyên và bao dung, nơi mà sự khác biệt được tôn trọng, nơi mọi người dân cảm thấy được lắng nghe và cùng nhau hướng tới một tương lai hòa bình, ổn định và thịnh vượng chung. Dấu hiệu tâm linh và sự tỉnh thức tập thể. Khi những biến cố dồn dập được dự báo sẽ đổ xuống khắp thế giới trong năm 2025, từ khủng hoảng kinh tế, bất ổn chính trị, cho đến thiên tai tàn khốc và sự chia rẽ xã hội sâu sắc, Craig Hamilton Parker không chỉ nhìn nhận những sự việc này qua lăng kính vật chất đơn thuần. Ông luôn nhấn mạnh một chiều kích tâm linh sâu sắc hơn đằng sau những gì diễn ra trên bề mặt. Trong một buổi chia sẻ về thiền định và nhận thức, ông từng nói một câu đáng suy ngẫm. Những gì xảy ra bên ngoài chỉ là sự phản ánh năng lượng nội tâm của nhân loại.
Đây là một nhận định có thể khiến nhiều người phải giật mình, buộc chúng ta phải dừng lại, tự soi chiếu lại chính mình và nhìn nhận một cách trung thực về cách mà cả tập thể chúng ta đang sống, đang suy nghĩ và đang hành động như thế nào. Liệu những hỗn loạn bên ngoài có phải là tấm gương phản chiếu những xung đột, tham lam, sợ hãi và chia rẽ bên trong mỗi chúng ta và trong toàn thể cộng đồng nhân loại? Với Parker và nhiều trường phái tâm linh khác, các giải pháp không chỉ nằm ở những hành động vật chất hay những thay đổi chính sách. Ông tin rằng cầu nguyện chân thành, thực hành thiền định để đạt được sự tĩnh lặng và sáng suốt nội tâm. Và quan trọng nhất là sống một cuộc đời thiện lương, dựa trên các nguyên tắc đạo đức phổ quát, là những yếu tố then chốt có thể giúp xoay chuyển vận mệnh, không chỉ của mỗi cá nhân mà còn của cả cộng đồng và thế giới. Điều này không có nghĩa là phủ nhận tầm quan trọng của hành động thực tế, mà là nhấn mạnh rằng hành động đó cần xuất phát từ một tâm thế đúng đắn, từ một sự hiểu biết sâu sắc về mối liên kết giữa nội tâm và ngoại cảnh. Từ thời cổ đại, nhiều nền văn hóa lớn trên thế giới, từ Đông sang Tây, cũng đã tin rằng năng lượng tinh thần, đạo đức và ý thức tập thể của con người có thể ảnh hưởng một cách mạnh mẽ đến sự cân bằng và ổn định của thiên nhiên, cũng như đến dòng chảy của các sự kiện lịch sử. Đây là một quan niệm không hề xa lạ, đặc biệt là trong các triết lý phương Đông, nơi sự hòa hợp giữa thiên, địa, nhân luôn được coi là nền tảng của một xã hội thịnh vượng và bình an. Nếu năm 2025 thực sự là một năm thanh lọc như một số nhà tiên tri và nhà tâm linh nhận định, thì đó không chỉ đơn thuần là một giai đoạn của khủng hoảng, mất mát và thử thách. Quan trọng hơn, đó còn có thể là một cơ hội quý giá để nhân loại tái sinh trong một sự tỉnh thức mới, một nhận thức sâu sắc hơn về bản chất của thực tại và vị trí của con người trong vũ trụ. Khi con người biết quay về với lòng thiện vốn có, khi chúng ta biết trân trọng và giữ gìn những giá trị truyền thống tốt đẹp, biết tôn trọng tự nhiên thay vì chỉ khai thác và tàn phá, biết kính trời, yêu người và sống có trách nhiệm với mọi hành động của mình, thì dù cho bóng tối của khó khăn và thử thách có bao trùm đến đâu, một tia sáng nhỏ từ tâm thiện và trí tuệ vẫn có thể soi đường, dẫn lối cho chúng ta vượt qua. Bạn sẽ chọn con đường nào? Khi đứng trước những lời tiên tri đầy ám ảnh về chiến tranh, về thiên tai thảm khốc, về sự sụp đổ của các thể chế và những biến động xã hội to lớn, nhiều người trong chúng ta có thể cảm thấy bất an, lo lắng, thậm chí là hoang mang và sợ hãi. Đó là một phản ứng tự nhiên của con người khi đối diện với những điều không chắc chắn và tiềm ẩn nguy hiểm. Nhưng điều quan trọng cần nhớ là Craig Hamilton Parker, cũng như nhiều nhà tiên tri chân chính khác, chưa bao giờ khuyến khích nỗi sợ hãi vô ích. Những dự đoán của ông, theo như ông chia sẻ, không phải để dọa nạt hay gây ra sự hỗn loạn trong xã hội. Mục đích sâu xa hơn của chúng là để đánh thức lương tri, để cảnh tỉnh con người như một tiếng chuông vang vọng giữa cơn mê của cuộc sống vật chất và những ảo tưởng thường ngày. Ông từng nói một câu rất ý nghĩa và đáng để chúng ta suy ngẫm: nếu thế giới đang rung chuyển, hãy trở thành một điểm tĩnh. Một câu nói ngắn gọn nhưng hàm chứa một thông điệp sâu sắc, như một lời dẫn đường quý báu trong những thời khắc khó khăn. Giữa muôn vàn biến cố của cuộc đời, giữa những thăng trầm của thời cuộc, có một điều duy nhất mà chúng ta thực sự có thể kiểm soát, đó chính là bản thân mình, suy nghĩ, cảm xúc và hành động của chính mình. Và cũng chính từ sự làm chủ bản thân đó, từ sự bình tâm và sáng suốt nội tại đó, chúng ta mới có thể tạo ra những ảnh hưởng tích cực đến môi trường xung quanh, đến những người thân yêu và cộng đồng của mình. Nếu mỗi người trong chúng ta đều ý thức được điều này, đều biết cách quay về với lòng thiện, với những giá trị đạo đức cốt lõi, sống một cuộc đời tử tế, chân thành và có trách nhiệm, giữ gìn đạo đức làm người như kim chỉ nam cho mọi hành động, thì dù cho ngoài kia có giông bão, thử thách đến đâu, trong lòng mỗi chúng ta vẫn có thể tìm thấy một miền bình yên, một ốc đảo của sự tĩnh lặng và sức mạnh nội tâm. Vậy, đứng trước ngưỡng cửa của năm 2025 và những dự báo đầy thách thức, bạn sẽ chọn con đường nào? Bạn sẽ để cho nỗi sợ hãi và sự hoang mang cuốn trôi, hay bạn sẽ chọn bước đi vững vàng trong ánh sáng của sự tỉnh thức, của trí tuệ và lòng từ bi? Sự lựa chọn là ở mỗi chúng ta. Hãy để mỗi ngày chúng ta sống, mỗi hành động chúng ta làm là một lời hồi đáp ý nghĩa cho vận mệnh
không phải bằng sự cam chịu hay sợ hãi, mà bằng hành động xây dựng, bằng đạo lý làm người và bằng lòng yêu thương chân thành lan tỏa đến muôn loài. Còn bây giờ, Triết lý nhân sinh xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những buổi trò chuyện tiếp theo với những chủ đề sâu sắc và ý nghĩa hơn nữa. Xin cảm ơn sự lắng nghe của quý vị.